Hào Inuyên xin chào quý vị và các bạn. Hào Inuyên đang có mặt tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc gia Việt Nam, viết tắt là VEC, đặt tại Đông Anh, Hà Nội. Đây là nơi người dân và du khách có cơ hội tìm hiểu chặng đường lịch sử vẻ vang, lan tỏa lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc, khát vọng vươn mình, khẳng định tiềm lực, vị thế Việt Nam trên con đường đổi mới, hội nhập và phát triển. Xin mời quý vị và các bạn cùng tôi hành trình đến Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc gia. Dạ vâng, ngay từ buổi sáng đã tắt đường, quý vị và các bạn có thể nhìn thấy đó. Hướng tôi đi từ cầu Nhật Tân, đến đường Trường Sa hay còn gọi là quốc lộ 5, bị ùn tắc kéo dài, mặc dù rất nhiều các phương tiện truyền thông đã thông báo về vấn đề này. Nhưng thực sự hôm nay, khi Hào Inuyên trải nghiệm thực tế, thì đúng là, hảo, món đặc sản tắc đường của thủ đô Hà Nội, và cũng không thể tưởng tượng được, tại một xã ngoại thành Hà Nội lại xảy ra ùn tắc kinh khủng vậy. Thật không thể tin nổi và thật đáng sợ, tôi phải luồn lách đây các bạn ạ. Thật là kinh khủng phải không? Sau một hồi loay hoay và di chuyển, tôi đã vào được sảnh chính của nhà triển lãm Kim Quy. Nhà triển lãm Kim Quy được quy hoạch thành 9 đại sảnh. Sảnh chính là đầu thần Kim Quy, 8 sảnh còn lại thể hiện chân thần Kim Quy. Các đại sảnh được thiết kế thông minh, có thể mở thông, tạo nên không gian triển lãm liên thông, quy mô lớn thứ 2 thế giới. Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc gia chính thức khánh thành vào sáng 19 tháng 8 năm 2025, có quy mô lớn nhất Đông Nam Á, thuộc top 10 tổ hợp trung tâm triển lãm lớn nhất thế giới. Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc gia tọa lạc tại cửa ngõ thủ đô Hà Nội, mang kiến trúc lấy cảm hứng từ hình tượng thần Kim Quy, huyền linh gắn với truyền thuyết cổ loa. Triển lãm thành tựu đất nước nhân dịp kỷ niệm 80 năm Quốc khánh với chủ đề 80 năm hành trình độc lập tự do hạnh phúc, nhằm tôn vinh, giới thiệu thành tựu nổi bật của đất nước qua 80 năm bảo vệ, xây dựng và phát triển dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước. Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc gia là tổ hợp trung tâm triển lãm lớn nhất Đông Nam Á và nằm trong top 10 tổ hợp triển lãm lớn nhất thế giới. Công trình được hoàn thành sau gần 10 tháng thi công thần tốc, là một kỷ lục chưa từng có trong lĩnh vực xây dựng các tổ hợp triển lãm quy mô lớn trên thế giới. Triển lãm thành tựu đất nước 80 năm hành trình độc lập tự do hạnh phúc nhân kỷ niệm 80 năm cách mạng tháng 8 thành công, và Quốc khánh ngày 2 tháng 9 đã được tổ chức trọng thể từ ngày 28 tháng 8 đến ngày 5 tháng 9. Triển lãm trưng bày, giới thiệu những thành tựu nổi bật của đất nước trong 80 năm xây dựng và phát triển trên các lĩnh vực trọng điểm như công nghiệp công nghệ, đầu tư thương mại, nông nghiệp nông thôn, an ninh quốc phòng, đối ngoại, y tế, giáo dục, văn hóa, thể thao và du lịch. Triển lãm thành tựu đất nước với chủ đề 80 năm hành trình độc lập tự do hạnh phúc tại Trung tâm Triển lãm Quốc gia, một công trình kiến trúc độc đáo, không gian rộng mở, hạ tầng đồng bộ và công nghệ tiên tiến. Quy mô của công trình lên tới 90 ha, trong đó Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc gia có hơn 304.000 m² diện tích trong nhà, 200.000 m² diện tích ngoài trời. Nhà triển lãm có kết cấu uy nghi và vững chãi, khả năng chịu lực tải trọng sàn lên đến 5 tấn trên mét vuông, có thể đáp ứng tốt việc trưng bày thiết bị, máy móc lớn. Đặc biệt, phần mái vòm được thiết kế đồ sộ với 24.000 tấn thép, hệ số an toàn gấp đôi so với thông thường,
Sử dụng vật liệu vải sợi thủy tinh nhẹ, siêu bền, có tính xuyên sáng, đáp ứng đúng tiêu chuẩn kiến trúc xanh, tiết kiệm năng lượng của các công trình tầm vóc toàn cầu. Triển lãm được tổ chức với quy mô lớn nhất từ trước đến nay, với sự tham gia của 28 bộ, cơ quan trung ương, 34 địa phương và hơn 110 doanh nghiệp, tập đoàn kinh tế lớn, với hơn 230 gian hàng trên toàn bộ diện tích của trung tâm triển lãm. Chúng ta thành kính tưởng nhớ và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn Chủ tịch Hồ Chí Minh, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới của Việt Nam, ghi nhớ công lao to lớn của các bậc lão thành, các bạn tiền bối và tri ân đồng bào, chiến sĩ cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài qua các thời kỳ đã đóng góp, cống hiến cho sự nghiệp cách mạng vĩ đại của Đảng, của nhân dân, của dân tộc ta.
Triển lãm giới thiệu thành tựu của gần 180 ngành nghề trên các lĩnh vực như công nghiệp, nông nghiệp, thương mại, đầu tư, văn hóa, khoa học công nghệ, giáo dục, y tế, môi trường, các làng nghề truyền thống, các sản phẩm OCOP, các sản vật đặc sắc, quốc phòng, an ninh, đối ngoại, vân vân. Với nhiều tư liệu, tài liệu, hiện vật, máy móc thiết bị, phim tài liệu, phóng sự, phản ánh sinh động, khá toàn diện, những thành tựu nổi bật trong suốt 80 năm hành trình độc lập tự do hạnh phúc của dân tộc ta dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh. Đồng thời thể hiện truyền thống văn hóa, tinh thần lao động hăng say, sản xuất kinh doanh hiệu quả của nhân dân, doanh nghiệp trên mọi miền đất nước. Đặc biệt là khắc họa hình ảnh đất nước và con người Việt Nam với lịch sử hào hùng hàng nghìn năm của dân tộc. Nền văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc và thống nhất trong đa dạng của 54 dân tộc anh em, sự trù phú của sản vật trên cả ba miền Bắc Trung Nam, sự phát triển đi lên của tất cả các bộ, ban, ngành, 34 tỉnh, thành phố trong suốt 80 năm qua. Dạ vâng, quá đông người chen chúc, dù trung tâm triển lãm Thần Kim Quy rất là rộng lớn. Và chúng ta cũng không thể đi chi tiết hết được trong một ngày để ngắm từng gian hàng. Giờ tôi sẽ ra ngoài. Thời tiết hôm nay khá là mệt mỏi, lúc nắng, lúc mưa, bạn có thể nhìn thấy các vũng nước trên đường, tuy nhiên dòng người ở đây rất là đông. Nhìn rất đáng sợ và ngột ngạt, có thể nói ba chữ thật kinh khủng. Chúng ta sẽ đi đến một vài địa điểm của một vài địa phương trưng bày. Phía trước là khu vực thành phố Hải Phòng, thành phố lớn thứ 3 của Việt Nam. Đây là khu vực trưng bày một số biểu tượng, và rất nhiều người, mà trong đó có tôi, chưa có dịp đến vui chơi, check-in, và tham quan. Và tôi đang vào khu vực Hoàng thành Thăng Long, nơi đặt những biểu tượng của Hà Nội. Nơi hội tụ và trầm tích nhiều lớp tinh hoa văn hóa lịch sử của nhiều thời đại, cùng bước lên văn hiến của thủ đô. Hà Nội tự hào có gần 6.000 di tích, trong đó số một nhiều nhất các di sản văn hóa thế giới
được UNESCO công nhận, cũng là nơi có số lượng các di tích quốc gia và quốc gia đặc biệt nhiều nhất cả nước. Mỗi địa danh là một niềm tự hào của Thăng Long Hà Nội, là một trầm tích của thủ đô hàng năm văn hóa. Hoàng thành Thăng Long, di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận năm 2010, quần thể di tích ấn dấu lịch sử thiên thành Thăng Long, dưới ấn tượng của thành xuân của Hà Nội và là một trong những di tích quan trọng của nước. Và các bạn có thể nhìn thấy sảnh phụ được đánh số từ 1 đến 8, phía trên mái của những sảnh này, thể hiện chân của thần Kim Quy. Còn phía trước là sảnh chính, thể hiện đầu thần Kim Quy. Quy mô của công trình lên tới 90 ha, trong đó Trung tâm Hội chợ triển lãm quốc gia có hơn 304.000 m2 diện tích trong nhà, 200.000 m2 diện tích ngoài trời. Chụp vào chồng đó. Để đoàn người ta chụp xong đi chụp. Điểm nhấn cảnh quan bên ngoài Trung tâm Hội chợ triển lãm quốc gia là công viên Nỏ Thần, không gian văn hóa độc đáo, được thiết kế gắn với truyền thuyết An Dương Vương. Công viên được thiết kế theo hình chiếc nỏ, bên trong khuôn viên bài trí 6 chiếc nỏ nhỏ, và một chiếc nỏ siêu to khổng lồ đặt tại vị trí trung tâm, sắp đặt hài hòa trong tổng thể cảnh quan. Đến với Trung tâm Hội chợ triển lãm quốc gia Việt Nam tại Đông Anh, Hà Nội, đông đảo người dân có cơ hội được tận mắt chiêm ngưỡng nhiều loại máy bay gắn liền với lịch sử ngành hàng không Việt Nam. Tại phân khu Khát vọng bầu trời ở Trung tâm Hội chợ triển lãm quốc gia, gần 10 máy bay và trực thăng được trưng bày để người dân tham quan, trải nghiệm. Đây là một trong những điểm nhấn của triển lãm 80 năm hành trình độc lập tự do hạnh phúc. Khu trưng bày rộng khoảng 10.000 m2, tái hiện hành trình bay, từ khâu làm thủ tục check-in, kiểm tra an ninh, lên tàu bay đến nhà ga, đồng thời giới thiệu công nghệ hàng không hiện đại của Việt Nam. Và đây là máy bay của hãng hàng không Airbus trưng bày trong phân khu. Máy bay của công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật hàng không đã hết niên hạn sử dụng, được cải tạo để phù hợp cho công tác huấn luyện, đào tạo kỹ thuật, tham quan thực tế. A320 là dòng máy bay chở khách đầu tiên được trang bị hệ thống điều khiển số toàn diện, dài 37,6 m, sải cánh 35,8 m, tốc độ tối đa 905 km/h. Trong thời gian diễn ra triển lãm, hàng trăm người dân xếp hàng chờ lên máy bay trải nghiệm, mỗi lượt 15 đến 20 khách.
Còn đây là trực thăng Eurocopter EC-155B1 hay còn gọi là Airbus H155 được trưng bày tại triển lãm. Đây là dòng hạng trung đa nhiệm, ra mắt năm 1997, thường phục vụ vận tải VIP, dầu khí ngoài khơi, cứu hộ và tìm kiếm cứu nạn. Và đây là máy bay Tucano Replica, do hãng Flying Legend Italy sản xuất, là dòng thể thao siêu nhẹ, 2 chỗ ngồi, bằng hợp kim nhôm. Mẫu này đạt tốc độ tối đa gần 295 km/h, với tầm bay khoảng 900 km. Phía trước là máy bay IL-14 số hiệu VNC-482, hiện vật lịch sử đặc biệt, minh chứng cho chặng đường hình thành và phát triển của hàng không Việt Nam. Đáng chú ý, đây chính là chiếc chuyên cơ, từng nhiều lần thực hiện các chuyến bay đặc biệt, chở Chủ tịch Hồ Chí Minh và các lãnh đạo Đảng, Nhà nước đi công tác trong và ngoài nước, trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ, cứu nước. Điểm đặc biệt của IL-14 là không trang bị radar, hay thiết bị hỗ trợ hạ cánh, việc điều khiển hoàn toàn dựa vào kỹ năng và bản lĩnh phi công. Điều đó càng khẳng định năng lực xuất sắc và tinh thần dũng cảm của đội bay IL-14 thuộc Trung đoàn 919 trong những năm tháng khốc liệt của cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc. Việc đưa các loại máy bay tiêu biểu, tượng trưng cho quá khứ, hiện tại và tương lai, đến trưng bày tại triển lãm, không chỉ mang ý nghĩa giới thiệu những thành tựu nổi bật của ngành hàng không Việt Nam, mà còn tái hiện sinh động chặng đường phát triển của hàng không Việt Nam, đúng như tên gọi, khát vọng bầu trời. Và đây là khu vực trưng bày gian hàng của Vietnam Airlines. Ngoài máy bay, nhiều phụ kiện và công nghệ hàng không hiện đại cũng được trưng bày. Bên trong khu triển lãm, trưng bày trực thăng A600 Talon của Mỹ, được thiết kế cho cá nhân tự lắp ráp, hoặc mua sẵn hoàn thiện. Máy bay 2 chỗ ngồi, cabin kín với kính toàn cảnh, tốc độ khoảng 160 km/h, trần bay 3.000 m và trọng lượng 680 kg. A600 Talon hiện là một trong những mẫu trực thăng tự lắp ráp phổ biến nhất.
coi con đấy. Chắc con đang coi. Và phía trước là nhà triển lãm khối A. Mời quý vị và các bạn cùng tôi tham quan các gian hàng. Phân khu triển lãm này gồm không gian trưng bày chủ đề sáng tạo để kiến thiết và không gian trưng bày chủ đề Việt Nam và thế giới.
Và đây là khu gian hàng trưng bày của ngành công an Việt Nam, lực lượng an ninh bảo vệ đời sống và chính sách của người dân và quốc gia Việt Nam. Và tôi đã di chuyển sang khu trưng bày quân sự, khí tài của Bộ Quốc phòng Việt Nam. Những vũ khí tân tiến và hiện đại được trưng bày tại đây. Trong khuôn khổ triển lãm thành tựu đất nước, 80 năm hành trình, độc lập tự do hạnh phúc đang diễn ra tại Trung tâm Triển lãm Quốc gia Việt Nam tại Đông Anh, Hà Nội, không gian trưng bày của Bộ Quốc phòng thu hút đông đảo khách tham quan bởi nhiều mẫu vũ khí, khí tài quân sự hiện đại, đặc biệt là những sản phẩm do Việt Nam nghiên cứu, chế tạo. Khu trưng bày ngoài trời có chủ đề Thanh gươm và lá chắn tại khu vực sân Nam, giới thiệu hàng loạt vũ khí, trang bị kỹ thuật hiện đại do Tổng cục Công nghiệp Quốc phòng Việt Nam nghiên cứu, chế tạo, cùng các khí tài đang được trang bị trong biên chế quân đội. Không gian trưng bày của Bộ Quốc phòng tại triển lãm thành tựu đất nước với nhiều loại vũ khí, khí tài hiện đại do Việt Nam phát triển, sản xuất đã thu hút đông đảo khách tham quan. Chưa kịp.
Bạn em gần mà đi ở đây cũng 10 phút. Nhưng mà nó tắc đường lắm. Vâng, thì đấy, vào đây ra ngoài này thì cho tham quan nhà ngôi Mu Rùa đấy. Nhà mà nó phải nói chiêu anh tao. Đang lên em bảo đợi anh mà. Như vậy hành trình khám phá Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc gia, viết tắt là VEC, đặt tại Đông Anh Hà Nội, gồm phân khu trong nhà và phân khu ngoài trời của Halloween đến đây là kết thúc. Halloween xin cảm ơn quý vị và các bạn đã luôn đồng hành cùng tôi từ đầu đến cuối. Và hãy luôn ủng hộ cho tôi bằng cách chia sẻ video cho mọi người, bình luận và bấm thích video. Ngoài ra, hãy bấm đăng ký kênh Halloween, và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo. Xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.